Chào bạn, trong video hội viên hôm nay mình sẽ chỉ ra và giải thích một điều là những định kiến cho rằng ông Tập là một người kiêu ngạo và thiếu trí thức. Điều là không phù hợp với thực tế, chỉ là phiến diện của những người không thể tiếp được tình hình bây giờ của Trung Quốc thôi. Trước khi đi vào nội dung chính, mình mời bạn coi hai đoạn video. Video đầu tiên đó là vào năm 2009 khi đó Tập Cận Bình vừa được bầu cử thành phó chủ tịch nước, ông ấy đi thăm nước Mexico, gặp mặt với cộng đồng người Hoa ở bên đó và có nói rằng hãy bạn tự nghe giọng nói của ông Tập. 有些就是吃饱了没事干的外国人呢，对我们的事情指手画脚，中国一不输出革命，二不输出饥饿和贫困，三不去折腾你们，还有什么好说的？ Bạn thấy người nước ngoài ăn no rồi mà không có chuyện làm, chỉ tay nắm ngon với sự việc của chúng ta. Vì có câu nói như vậy, người ta nói rằng ông Tập là một người kiêu ngạo, thích biểu hiện mình. Video thứ hai đó là vào năm 2019, Tập Cận Bình đã là chủ tịch nước rồi và có tham dự một diễn đàn ở nước Nga. Trong diễn đàn có một phóng viên nước Nga hỏi Tập Cận Bình về một vấn đề là Trung Quốc sẽ phản ứng như thế nào với cuộc cạnh tranh kinh tế với nước Mỹ. Hãy bạn thấy phản ứng của ông Tập khi đó, hình như đang tìm một cái gì nào đó, cuối cùng nói rằng 看我准备这个本上有没有这个内容。 bạn thấy phải xem xét sổ tay mới biết trả lời như thế nào. Cho nên người ta nói rằng ông Tập thiếu kiến thức. Ok, mình mời bạn suy nghĩ một chút. Nếu có một người vừa kiêu ngạo vừa thiếu kiến thức, nhưng người đó có thể trở thành chủ tịch nước của một quốc gia và cuối cùng có thể làm tất cả mọi người đều phải phục tùng mình, điều rằng bạn không thấy có một chút không có đạo lý. Bản thân mình là thấy không phù hợp với thường lệ. Và bây giờ mình muốn đưa ra một giải thích hợp lý hơn. Đó là bản thân tính cách của Tập Cận Bình thật ra thiên về chức pháp. Ông Tập là một người quen nghe ý kiến của người ta, không kiên trì chủ trương mình thái quá. Khi ông Tập ở nước Mexico nói rằng người nước ngoài ăn no rồi mà không có chuyện làm, theo mình đó là một hành vi chức pháp nhiều hơn một hành vi biểu lộ tham vọng. Tại vì sau khi ông Tập nói về rồi, báo chí của Trung Quốc cố ý không báo cáo câu nói đó, tại vì đó là không phù hợp với chiến lược của Trung Quốc khi đó, tức là làm bạn với nước Mỹ. Và ông Tập muốn nói gì thì trực tiếp nói ra, là một người chấp pháp. Khi ông Tập ở nước Nga nói rằng mình muốn tìm sổ tay trước khi trả lời, đó chính là biểu thị ông Tập là một người không biết ứng biến trong hiện trường, luôn luôn làm theo kịch bản tự người ta chuẩn bị cho ông, cũng là một biểu hiện chấp pháp. Thế nói đến đây, có lẽ bạn sẽ hỏi rằng, thế nếu vậy ông Tập là một người chấp pháp, thế tại sao từ người Trung Quốc ủng hộ làm tân hoàng đế? Hãy bạn xem xét của mình khi bắt đầu sự thăng cấp của ông Tập là diễn ra như thế nào. Mỗi người đều biết ông Tập là Thái Tử Đảng, tức là ông cha cũng là nhà lãnh đạo. Okay. Nhưng hãy bạn chú ý, ông Tập không phải là Thái Tử Đảng bình thường. Bố của ông Tập là Tập Trọng Huân, bố của ông Tập là Nguyên Lão Khai Quốc. Trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc, những người có ông cha là đã tham gia cách mạng trước khi Đảng Cộng sản Trung Quốc nắm bắt được chính quyền. Họ mới là Thái Tử Đảng chân chính, tại vì là ông cha của họ lấy được thiên hạ. Nói cụ thể là trong khi thời kỳ Diên An đã tham gia cách mạng rồi, đó là từ năm 1935 đến năm 1948, tại vì khi đó là thời kỳ khủng khổ nhất của Đảng Cộng sản Trung Quốc, bị quốc dân Đảng đuổi ra ngoài thành phố và chỉ có thể sống sót trong nông thôn. Cho nên những người cán bộ đi theo Đảng vào khi đó có thể chứng minh rằng mình rất trung thành, và công cháu của họ người ta thường gọi là Hùng Nhị Đại. Và vì cho tiền, chúng ta có thể trực tiếp coi họ giống như tập đoàn công thần trong thời đại phong kiến. Và sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc lấy được thiên hạ, những người mới gia nhập Đảng Cộng sản Trung Quốc làm cán bộ, họ không phải là nguyên lão, ngay cả công cháu của họ vẫn được coi là quan nhị đại, nhưng địa vị là thấp hơn những Thái Tử Đảng như ông Tập. Ví dụ Giang Trạch Dân, ông ấy là sau năm 1946 mới gia nhập Đảng Cộng sản Trung Quốc ở Thượng Hải, chưa bao giờ tham gia công tác ở Diên An, không phải là Nguyên Lão Khai Quốc, cho nên ngày công của Giang Trạch Dân có tên là Giang Miên Hằng, cuối cùng chỉ trở thành một hiệu trưởng của đại hội thôi. Nói chung, những gia tộc của Nguyên Lão Khai Quốc họ là thành phần cốt lõi của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ok, thế những cán bộ không phải là xuất thân từ gia tộc của Nguyên Lão Khai Quốc thì sao? Giang Trạch Dân không phải, nhưng từng có làm chủ tịch nước. Hồ Cần Tào cũng không phải, nhưng cũng từng có làm chủ tịch nước. Thế họ là phe phái gì?
Ok, thông thường người ta nói rằng phe phái của Giang Trạch Dân là băng thần hải, tức là những người từng có làm quan cùng với Giang Trạch Dân. Giang Trạch Dân là người thần hải. Còn phe phái của Hồ Cẩm Đào là toàn phái, tức là từng có làm việc trong Đoàn Thanh niên Cộng sản Trung Quốc. Còn phe phái của Tập Cận Bình là Thái Đờ Đảng, hiện như trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc có thể phân chia thành 3 phe phái này. Nhưng thật ra 3 phe phái này không thể phân biệt dứt khoát, tại vì có trùng điểm với nhau. Ví dụ Tập Cận Bình từng có làm việc ở Thượng Hải vào năm 2007, thế ông Tập là thuộc về băng Thượng Hải hay Thái Đờ Đảng. Ví dụ Triệu Lạc Tế, bố của ông Triệu là Nguyên Lão Khai Quốc, nhưng ông Triệu từng có làm việc trong Đoàn Thanh niên, thế ông Triệu là thuộc về Thái Đờ Đảng hay là toàn phái. Không dứt khoát. Theo mình, nếu muốn phân biệt xuất thân của các cán bộ một cách dứt khoát, có thể trực tiếp phân biệt thành hai bên. Một bên là tập đoàn Công Thần, ông cha của họ là Nguyên Lão Khai Quốc, một bên khác là bối cảnh bình thường, tức là không có bối cảnh. Thật ra cốt lõi chân chính của Đảng Cộng sản Trung Quốc luôn luôn là tập đoàn Công Thần. Thế Giang Trạch Dân và Hồ Cẩm Đào đều không có bối cảnh, nhưng họ có thể trở thành chủ tịch nước thì là vì sao? Hãy bạn chú ý một điều là nói chuẩn hơn, cả Giang Trạch Dân và Hồ Cẩm Đào đều không phải là vì có xây dựng một phe phái khổng lồ cho nên mới được trở thành chủ tịch nước. Sự thật là cả hai người đều là do Đảng Tiểu Bình chỉ định làm chủ tịch nước. Vào năm 1989, vì Giang Trạch Dân đàn áp học sinh trong sự kiện Thiên An Môn, có công lao lớn, cũng có chứng minh mình trung thành với Đảng. Tại vì nếu không trung thành thì sẽ không buộc lòng đàn áp học sinh, cho nên Đảng Tiểu Bình chỉ định Giang Trạch Dân làm tổng bí thư, sau đó tự làm chủ tịch nước. Còn Hồ Cẩm Đào cũng là Đảng Tiểu Bình chỉ định rằng sẽ kế nhiệm Giang Trạch Dân làm chủ tịch nước trước khi Đảng Tiểu Bình qua đời vào năm 1997. Đó là vì vào năm 1989, Hồ Cẩm Đào làm bí thư của Tây Đảng cũng có đàn áp hỗn loạn, chính vì vậy có thể chứng minh mình là trung thành với Đảng. Bạn thấy chứ? Cho nên nói cụ thể, cả Giang Trạch Dân và Hồ Cẩm Đào đều là dựa vào thế lực của Nguyên Lão Khai Quốc mới có thể làm chủ tịch nước. Ok, thế sau Hồ Cẩm Đào ai sẽ làm chủ tịch nước? Đảng Tiểu Bình không có chỉ định nữa. Nói đến đây, để giải thích tại sao Tập Cận Bình được kế nhiệm Hồ Cẩm Đào, chúng ta phải hiểu biết tâm lý của đại đa số cán bộ của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đầu tiên, đại đa số cán bộ tất nhiên là không có bối cảnh, ông cha không phải là Nguyên Lão Khai Quốc, cho nên ở giữa họ nhìn nhau là thấy mỗi người đều bình đẳng, không có ai là xuất thân cao quý hơn, cho nên họ sẽ không phục nhau. Nhưng họ nhìn tập đoàn Công Thần thì không phải. Tâm lý của họ chắc chắn có một phần tôn trọng, cũng có một phần tự ti, thậm chí có một phần đố kỵ. Họ biết dù sao thiên hạ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là do ông cha của những gia tộc Công Thần lấy được, cho nên khi họ suy nghĩ ai sẽ kế nhiệm Hồ Cẩm Đào, họ sẽ tự nhiên thiên về ủng hộ những người là xuất thân từ tập đoàn Công Thần. Đối với họ, tập đoàn Công Thần là quý tộc của Đảng Cộng sản Trung Quốc, và để con cháu của tập đoàn Công Thần làm chủ tịch nước cũng có thể giúp đỡ sự đoàn kết của Đảng. Tại vì nếu để một người không có bối cảnh làm chủ tịch nước thì sẽ thả ra một thông điệp cho rằng ai có thể tự tranh thủ nhiều người nhất ủng hộ mình thì ai có thể làm chủ tịch nước. Trong hoàn cảnh của Đảng Cộng sản Trung Quốc thì ý là ai có tham nhũng nhiều nhất, có tiền nhiều nhất, có thể mua được nhiều người nhất thì ai có thể làm chủ tịch nước. Làm vậy thì sẽ mất đi kỷ luật Đảng, cũng sẽ tạo nên một tình hình là mỗi lãnh đạo đều có thể tự tạo nên một phe phái của mình. Như vậy thì sẽ làm Đảng phân liệt. Cho nên vào năm 2002, trước khi Hồ Cẩm Đào sẽ nghỉ hưu vào năm 2012, đa số cán bộ đều biết chỉ có hai người có tư cách kế nhiệm Hồ Cẩm Đào, đó là Tập Cận Bình và Bạc Hy Lai. Số tuổi của hai người đều phù hợp với quy định, đều có phẩm chất là cấp tỉnh trở lên, và bố của hai người đều là Nguyên Lão Khai Quốc, đều từng có làm ủy viên Bộ Chính trị Trung ương. Hai người đều là xuất thân cao quý. Kết quả là Tập Cận Bình được các lãnh đạo giả lựa chọn. Vào năm 2007, Tập Cận Bình từ một bí thư Thượng Hải được bầu cử làm phó chủ tịch nước. Còn Bạc Hy Lai từ một bộ trưởng Bộ Thương vụ bị điều nhiệm làm bí thư của Trung Khánh. Đó là vì một núi không thể có hai cung hồ, cho nên Tập Cận Bình làm phó chủ tịch nước rồi thì Bạc Hy Lai phải đi khỏi Trung ương. Nhưng sau đó Bạc Hy Lai vẫn không chịu phục. Sau đó Bạc Hy Lai có làm hai chuyện ở Trung Khánh. Một là phát động vận động là thanh trừng xã hội đen, hay là phát động vận động là học tập tư tưởng Mao Trạch-đông. Bạn ơi, Bạc Hy Lai vẫn muốn thách đấu với Tập Cận Bình. Cuộc thanh trừng xã hội đen ý là báo cho các cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc rằng các
anh em có đau đầu những xã hội đen không? Họ không phục tùng sự lãnh đạo của Đảng, nhưng tôi không sợ họ. Tôi đại diện lợi ích của các cán bộ. Cuộc học tập tư tưởng Mao Trạch Đông cũng là vì muốn báo cho các cán bộ rằng các anh em thấy chưa? Tôi là trung thành với ý thức hệ của Đảng. Tôi là một học sinh giỏi của Chủ tịch Mao. Tôi mới là xuất thân thuần chất. Kết quả là sao? Sau đó có hành động bắt giữ Park Hee-lai vì tội danh vi phạm kỷ luật Đảng vào năm 2012. Chính là trước khi Tập Cận Bình sẽ theo kế hoạch làm chủ tịch nước. Bây giờ Park Hee-lai đã ở trong tù rồi. Ok, chuyện đó rất drama. Đã có nhiều báo cáo và tài liệu. Xin để mình không giải thích ở đây. Dựa trên câu chuyện này, chúng ta được biết rằng tại sao Tập Cận Bình được lựa chọn làm chủ tịch nước. Tại vì Park Hee-lai là một người có tính cách hùng mạnh, còn Tập Cận Bình thì thiên về chất phác hơn. Hãy bạn coi phỏng vấn của Park Hee-lai. Ok, khi đó Park Hee-lai đang phát động cuộc thanh trừng xã hội đen và học tập tư tưởng Mao Trạch Đông ở Trùng Khánh. Có tin đồn cho rằng ông ấy có tham nhũng. Mấy bạn coi Park Hee-lai bác bỏ như thế nào. 在此呢，你比如说，也有不少人给重庆泼脏水，包括给我本人给家庭泼脏水，甚至说到我儿子在外边学习怎么开红色法拉利，一派胡言，我感到非常气愤，一派胡言，不仅我儿子，就是我和我夫人也没有任何个人资产，几十年就是这样下来了。 Bạn thấy chưa? Mấy bạn chú ý, tôi và vợ tôi cũng không có tư sản cá nhân. Mỗi ngày có tổ óc đều biết đó là nói dối. Nhưng Park Hee-lai có thể không xấu hổ và nói ra trước mặt của các truyền thông. Ông ấy biểu lộ tham vọng mình thái quá, làm những lãnh đạo giả sợ hãi. Cũng có một điều là hãy bạn chú ý khi Park Hee-lai thách đấu với Tập Cận Bình, sách lược của ông là tranh thủ sự ủng hộ của đại đa số cán bộ mà không phải là những lãnh đạo giả thiểu số. Sau khi Tập Cận Bình làm chủ tịch nước rồi, cũng đi học theo Park Hee-lai. Ông Tập không phải là một người nhấn mạnh chủ trương của mình. Thay vào đó, ông ấy là một người thường đi theo ý kiến của đa số người. Sau khi Tập Cận Bình làm chủ tịch nước rồi, ngay lập tức phát động nhiều vận động chống tham nhũng. Và trong vận động này, chủ yếu là hai loại cán bộ bị xử lý. Một, tập đoàn Công Thần. Hai, những cán bộ có quan hệ với nước ngoài. Tại vì đại đa số cán bộ đều tố kỵ hay giống người này. Tập đoàn Công Thần chỉ là vì đầu thai may mắn, ngay cả không cần làm cán bộ, cũng có thể tận dụng tổ chức đảng để lấy được lợi ích của mình. Đáng kể, đáng tiêu diệt. Ok, Chủ tịch Tập Cận Bình hành hiệp chừng nhớ cho các bạn xử lý họ. Ví dụ gia tộc của Đặng Tiểu Bình cũng bị xử lý. Đặng Tiểu Bình có một cháu gái có tên là Đặng Trác Nguyễn. Chồng của Đặng Trác Nguyễn là một người có tên là Ngô Tiểu Huy. Ông ấy vốn là chủ tịch của công ty An Bang, một trong những công ty bảo hiểm lớn nhất ở Trung Quốc. Vào năm 2018, ông ấy bị bắt giữ vì tội danh lừa đảo. Bạn thấy chưa? Ngay cả bản thân Tập Cận Bình là xuất thân từ gia tộc Công Thần, nhưng ông ấy vì lợi ích của đại đa số cán bộ quay đầu tiêu diệt những gia tộc Công Thần. Cũng có những cán bộ có quan hệ với nước ngoài, tức là có mua căn nhà và có đưa con cháu đến nước ngoài. Đối với đại đa số cán bộ, tâm lý của họ là như vậy. Bây giờ hai anh em làm quan cùng nhau, tham nhũng cùng nhau, nhưng mày có thể tháo chạy đến nước ngoài, và nếu mày bị bắt giữ chỉ là mày một mình chịu khổ, gia đình mày thì không sao. Còn tao không thể tháo chạy đến nước ngoài, và nếu tao bị bắt giữ toàn gia đình chịu khổ, không công bằng, đáng kể, đáng tiêu diệt. Đến đó, Chủ tịch Tập Cận Bình hành hiệp chừng nhớ cho các bạn xử lý họ. Nói chung, bản thân Tập Cận Bình là một người chấp pháp, cho nên trước khi làm chủ tịch nước, có được các lãnh đạo giả lựa chọn kế nhiệm Hồ Cẩm Đào. Sau khi làm chủ tịch nước rồi, cũng đi theo ý nguyện của đại đa số cán bộ, xử lý những cán bộ tận dụng Đảng và không trung thành với Đảng. Vì vậy, ông Tập mới được ủng hộ làm Tân Hoàng đế Trung Quốc.